Mình vừa có một trải nghiệm khá mới mẻ tại một nhà hàng buffet hải sản cao cấp nằm trên tầng 25 của một khách sạn 5 sao, vừa mới được thành lập trong vài năm trở lại đây. Nói là mới thành lập nhưng nhà hàng này hiện tại đang giành được rất nhiều lời khen từ truyền thông cũng như truyền miệng. Và ngay cả bản thân mình khi vừa bước vào cũng thực sự choáng ngợp với độ đa dạng trong các món ăn và các loại hải sản tươi sống tại đây. Còn bây giờ thì xin mời mọi người cùng xem và trải nghiệm cùng với mình nhé. Nếu thấy video mình làm hay và hữu ích, hãy bấm like và subscribe kênh để luôn nhận được nhiều nội dung mới từ mình. Thân chào các bạn đã trở lại với Chef Cooking and Sharing. Mình đang có mặt tại khách sạn La Vela nằm ngay ngã tư đường Nam Kỳ Khởi Nghĩa giao với Lý Chính Thắng, quận 3. Theo như mình tìm hiểu thì La Vela là một khách sạn 5 sao kết hợp với chung cư cao cấp, được đưa vào hoạt động từ năm 2020 với quy mô 27 tầng lầu, và nhà hàng buffet hôm nay tụi mình đi sẽ nằm ở tầng 25 các bạn nha. Nhà hàng này có tên là Mermaid, chuyên phục vụ buffet hải sản trưa và tối với mức giá cho bữa tối là vào khoảng 1,5 triệu, đã bao gồm thuế phí, rượu vang và thức uống. Về mặt không gian, lúc đi từ ngoài vào trong thì mình thấy khá rộng, đường đi thoáng, trần cao và bàn ghế được xếp ngay ngắn với một khoảng cách vừa phải, không quá riêng tư nhưng cũng không hề bị pha loãng, cách xa. Tụi mình đi 2 người nhưng được xếp vào bàn 4 người nên ngồi khá thoải mái với các dụng cụ ăn uống cơ bản, khăn giấy và nước rửa tay đã được set up tươm tất. Tông màu chủ đạo của nhà hàng họ sử dụng màu xanh dương, một màu sắc thuộc tông lạnh và hơi trầm, nên nếu xét về sự ấm cúng, sang trọng thì cá nhân mình nghĩ là chưa tới, đặc biệt là trong những bữa tiệc tối. Màu xanh có thể làm cho không gian trông có vẻ buồn và tẻ nhạt đi đôi chút. Còn bữa trưa, với ánh sáng tự nhiên của mặt trời, mình đoán là không khí có phần cải thiện hơn, nhìn sáng sủa và tích cực hơn khá nhiều. Đây là khu vực để ra ngoài ban công các bạn, thì thay vì ngồi ở trong, nếu muốn ngắm nhìn khung cảnh thành phố về đêm từ trên cao, hay đơn giản chỉ là thích cái không khí tự nhiên, thoáng đãng, chúng ta có thể ra đây. Nhưng mà hôm nay thì hơi nóng một chút, nếu giờ về dịp Noel, không khí lạnh hơn thì mình nghĩ không gian ngoài trời sẽ là một sự lựa chọn lãng mạn và tuyệt vời. Quay trở lại với quầy buffet live, ngay từ phía lối vào là chúng ta sẽ thấy được ngay một dàn hải sản với khoảng 20 loại tôm, cua, sò, ốc khác nhau, có tôm hùm, ốc bu, ốc hương, ốc bu lót, cua, ghẹ, vẹm và sò long. Còn bên phía ngược lại sẽ có sò điệp, tôm càng, tôm tích, sò tổ, cua sống và ốc tỏi, được bày trí bên trong những cái thùng gỗ vuông vắn, treo bản tên viết tay như những khu chợ hải sản của châu Âu. Và ở giữa sẽ là quầy gia vị, nước chấm đi cùng với một khay hàu sống, mình thấy cũng rất nhiều thịt nha. Cua cũng là cua sống luôn, nếu xét về hình thức thì đây là những con cua thịt loại 1 với phần bụng rất là cơ bắp và phần càng nhìn khá ngầu, tuy nhiên phải ăn thử thì mới biết các bạn. Khu vực tiếp theo là quầy tiệm sắm với 4 món ăn bao gồm há cảo bó xôi, bánh xếp chiều châu, bánh bao dừa và bánh bao thịt, đi cùng là 3 loại nước chấm có nước tương, sa tế và tương ớt. Quầy thứ 3 sẽ là quầy BBQ và các món ăn chế biến tại chỗ theo phong cách Hoa Âu Việt. Với món Hoa mình sẽ có vịt quay, cuốn bánh tráng bía, ăn chung với tương ngọt. Còn các món Âu thì vẫn là những nguyên liệu quen thuộc như thịt bò, thịt cừu nướng, ăn kèm với các loại sốt vang, sốt tiêu đen. Ngoài ra còn có một vài món ăn chơi như ốc tỏi nướng tiêu, chả giò rế và phi lê cá nướng. Tại quầy món nước thì trong tháng 10, buffet La Vela họ phục vụ bào ngư, súp vi cá và bánh canh tôm tích. Trong đó bánh canh tôm tích là món mà mình muốn thử nhất bên cạnh các loại hải sản tươi sống. Tại quầy này thì mình có thể chờ lấy ngay hoặc là để lại số bàn cho các bạn nhân viên đem tới đều được. Một khu vực nữa mà mình cũng khá quan tâm mỗi khi đi ăn buffet 5 sao đó chính là quầy sushi và sashimi. Thì tại La Vela, các món ăn Nhật Bản được bày trí dọc theo phía lối đi với độ đa dạng và hình thức theo mình đánh giá là ở mức vừa phải, không quá cầu kỳ nhưng vẫn tập hợp đầy đủ các loại sashimi, cơm cuộn và nước chấm. Với quầy sashimi, chúng ta có 3 loại trứng cá có 3 màu khác nhau, ăn cùng với sashimi cá hồi, cá chẽm, cá ngừ, bạch tuộc và cá trích ép trứng. Quầy cơm cuộn thì đơn điệu hơn, chỉ có khoảng 5 tới 6 loại maki và nigiri. Những món ăn còn lại thuộc khu vực chế biến sẵn như quầy cơm, hải sản sốt sẽ được nhà hàng bố trí ở phía sau khu vực sảnh chính. Có 10 món ăn được chia theo kiểu 5 món Âu đi cùng với 5 món Việt. Điều làm mình bất ngờ nhất ở đây là họ có ốc nhảy các bạn, một loại ốc siêu ngọt thịt thường thấy ở các tỉnh như Phú Yên và Phú Quốc. Bên cạnh đó còn có sò huyết, sò sữa và súp hải sản. Và cuối cùng là có món tráng miệng, chè kem được nhà hàng sắp xếp nối tiếp nhau theo sơ đồ hình vuông, tương tự như nhà hàng My House mà mình đã từng review. Tuy nhiên chu vi hình vuông ở La Vela lớn hơn, đi nhiều hơn và các món khai vị như salad, bánh mì kiểu Pháp, chè bánh của Việt Nam được bố trí có phần hơi rời rạc.
thiếu đi sự tập trung, nên việc các bạn bỏ sót một vài món không thấy hay quên vị trí các món ăn trong lần đầu tiên tới đây cũng là điều có thể xảy ra. Trở lại với bàn ăn, mình khai vị trước với súp vi cá, sashimi và một số loại hải sản tiêu biểu như sò điệp, tôm hùm, cua, ghẹ và bào ngư. Đầu tiên là súp vi cá, có độ dẻo vừa, phần nước không quá sệt, hương vị chủ đạo thiên về vị ngọt từ gia vị và hương nấm đông cô. Còn vi cá thì mình hoàn toàn không cảm nhận được gì, nói chung là ăn như một chén súp bong bóng cá, không hơn không kém. Sashimi thì rất tươi, có chất lượng tốt ở cả ba loại là sashimi cá hồi, cá chẽm và cá trích ép trứng. Với cá trích ép trứng sẽ được ép với trứng vàng hoặc trứng cam. Mình ăn phần trứng cam thấy ngọt hơn, còn cái chất thịt thì gần như là giống nhau, đều có một độ mềm nhất định, không bở và không bị nhớt, khá ổn. Còn cá hồi thì mình lấy phần bụng thấy không tanh, có độ béo nhẹ đi cùng với những thớ thịt mềm dai và mọng nước. Điểm trừ là nhà hàng cắt hơi mỏng nên cảm giác ăn chưa được tốt, cộng với phần nước tương quá mặn, wasabi thì cay xè và bị đắng nên trải nghiệm tổng thể không được hoàn hảo cho lắm. Sashimi cá chẽm thì tuyệt vời, tuy là cá thịt trắng nhưng ở La Vela, miếng cá chẽm của nhà hàng có một vị ngọt mát lạ kỳ, độ dai giòn tốt nhờ vào độ dày vừa phải trong từng lát cắt. Mình ăn không cũng được hoặc ăn cùng với một ít trứng cá, lá tía tô để bổ sung thêm độ giòn tan, vị mặn mặn và nồng nàn hơn nếu muốn. Về các loại nigiri và cơm cuộn thì mình không đánh giá cao ha, cá thì vẫn ngon nhưng gạo nhà hàng nắng đã bị nhão, ăn mau ngán và rất nặng nề khi nhai. Tiếp tục với phần tôm hùm, mình gọi tôm hùm nướng phô mai, ở đây chỉ có nướng mọi, phô mai và bơ thermido thôi các bạn. Nếu mà nói về kích cỡ thì con tôm mình đang gấp cũng thuộc mức khá, tương đương với bên Sheraton, lớn hơn My House và Caravel. Phần phô mai bên trong con tôm được nướng khá thấm, có sự liên kết và ôm trọn lấy phần thịt tôm. Trong khi đó phần thịt tôm lại bám chặt lấy phần vỏ nên khi lóc ra, nó tạo cho mình một cảm giác vô cùng chắc tay. Các bạn có thể thấy màu sắc ở bên ngoài và bên trong con tôm vẫn còn rất sáng, thớ thịt rõ ràng, tôm nướng không có bị khô. Chưa kể ở phần đầu tôm, thịt và gạch khá nhiều nên trải nghiệm từ đầu tới cuối, hương vị món ăn này có thể nói là hoàn hảo. Còn đây là miếng thứ hai ha, thịt vẫn có độ chắc, ngọt lý tưởng, nhưng đặc biệt hơn ở chỗ con tôm này nó đang lột vỏ nên phần đầu tôm mình có thể tận dụng được hết phần thịt, gạch cho tới lớp vỏ non. Công việc của mình bây giờ chỉ cần cho một chút muối ớt xanh lên trên lớp thịt non, cắn một cái sẽ cảm nhận được ngay cái hương thơm hải vị được muối ớt xanh đẩy lên tới mũi, một cảm giác có thể nói là ngây ngất ngây. Còn đây là tôm hùm nướng thermido, một kiểu nướng bơ của Pháp. Nó gần giống với bơ tỏi của mình, nhưng thay vì hương tỏi, phần bơ được ướp bên trên con tôm nó sẽ hơi nồng hương rượu và hành, kết hợp với một chút vị mặn mặn, béo béo từ bơ. Ở lần trải nghiệm này thì mình đã ăn phải một miếng tôm bị bở nên sẽ bỏ qua các bạn nha. Miếng còn lại thì có chất lượng bình thường và được nướng bơ nên phần thịt có phần khô hơn nướng phô mai một chút. Tuy nhiên, độ ẩm và tươi vẫn còn ở mức chấp nhận được. Kế đến là hào và sò điệp nướng mỡ hành với phô mai. Chất lượng của cả hai nguyên liệu theo mình là đều thuộc mức khá, độ tươi cao, kích cỡ dù không được ấn tượng cho lắm nhưng sò điệp ở đây có một chất ngọt tiết ra từ phần còi rất rõ ràng, đi cùng là độ dai chắc vừa phải. Còn nướng mỡ hành thì hơi mặn nha, mặn do phần mỡ hành, ăn nó kiểu dở dở ương ương vì không cho nước mắm vào nó sẽ bị khô, còn cho lên thì lại bị mặn, rất là đáng tiếc. Về phần hào nướng thì mình hài lòng, thịt đầy đặn, ngọt nước, không bị hăng, phô mai cũng không quá béo, nên ai mà thích ăn hào cũng có thể trải nghiệm thêm ở đây, rất là xứng đáng. Đối với ốc thì mình thử trước ốc Bulot và ốc hương, điểm trừ duy nhất là ốc Bulot nhà hàng làm chưa sạch nhớt cho mình, còn lại hai loại ốc này đều có độ dai và hương thơm nhẹ, độ ngọt thì mình thấy không nhiều, ăn chơi thì được chứ mình không đánh giá cao. Chuyển sang đĩa bào ngư, đĩa này là vợ mình lấy ở quầy món nước, mình cũng không biết nó tên gì nữa các bạn, nhưng khi ăn thì thấy nó ngọt ngọt giống sốt dầu hào. Bào ngư thì không lớn nhưng cũng không nhỏ, được làm sạch sẽ. Khi ăn món này thì ngoài vị ngọt của sốt, mình còn có thể cảm nhận được vị ngọt nhẫn của bào ngư, đi cùng với cái chất dai giòn đặc trưng, không lẫn vào đâu được. Và đây là một con cua hấp có trọng lượng khoảng 300g. Mình hỏi nhà hàng thì họ nói chỉ có hấp thôi các bạn, chứ không có nhiều loại sốt như những nơi khác. Con cua mình đang cầm rất là chắc tay nha, thịt nhiều, gạch nhiều và độ béo cũng khá cao, lột miếng nào là chắc miếng đó, rất tuyệt vời. Còn đây là con thứ hai có kích cỡ lớn hơn, trọng lượng mình ước tính là không dưới 400g, với phần thịt chắc nịch và phần mai đầy ắp nên cầm rất đầm tay. Độ chắc của con cua này cũng phải hơn 95%, với phần thịt bên trong ức khi bẻ ra nó như muốn tràn ra ngoài luôn các bạn. Còn phần càng thì càng ấn tượng hơn với màu sắc, độ ngọt và độ dày lý tưởng trong từng thớ thịt. Và đối với những con cua có chất lượng tốt như thế này thì mình cũng nên thử luôn phần mai nha. Đây là nên tập trung những phần gạch còn sót lại và một số lớp vỏ non mềm mềm sáp sáp ở hai bên. Ăn chung với muối ớt xanh nó sẽ át đi mùi hăng và gia tăng vị ngọt rất hợp lý.
Một nguyên liệu có chất lượng tương tự là ghẹ thì mình thấy bình thường, độ chắc và đầy thịt vẫn ở mức khá, còn độ ngọt nước thì chưa cao. Nếu so với ghẹ của Sheraton là 9 điểm thì ghẹ ở La Vela là 8 điểm. Nhưng cua ở La Vela thì lại ngon hơn, ngon vượt trội so với những nhà hàng có cùng phân khúc. Các loại hải sản còn lại như tôm tích, ốc nhảy, sò long và tôm càng thì mình ấn tượng với mỗi chất lượng của ốc nhảy và tôm càng. Với ốc nhảy là nó sẽ có một cái gai nhọn lòi ra, mình chỉ việc nắm và kéo bỏ đi phần gai là ăn được cái phần thịt vừa ngọt vừa béo lại vừa bùi bên trong. Đây là một trong những loại ốc ngon nhưng rất ít khi thấy tại các nhà hàng buffet ở Sài Gòn. Còn tôm càng thì thực sự tới đây là mình đã hết từ ngữ để khen thêm các bạn. Nó tiếp tục là một trong những nguyên liệu mà mình đánh giá cao nhất ngày hôm nay bên cạnh cua và tôm hùm. Với chất thịt siêu chắc và liền mạch, mình hoàn toàn có thể dễ dàng lột hết phần vỏ tôm mà không hề làm mất đi một phần thịt quý giá nào của nó. Đây là một trong những con tôm càng chắc nhất, ngọt nhất và mọng nước nhất mà mình từng ăn. Và vẫn như mọi khi, một chút khoảng trống cuối buổi mình sẽ để dành cho các món ăn chế biến sẵn như bánh canh tôm tích và một số món ăn chơi. Trong đó bánh canh tôm tích là mình thấy xứng đáng với một tô bánh canh đậm chất hải vị, ngọt thơm. Nói là bánh canh tôm tích, chứ thực ra tôm tích không ngon, mà cái chất nước dùng, rong biển với những viên chả cua dai giòn mới là những điểm nhấn đặc biệt trong món ăn này. Còn các món ăn nhẹ khác, tất cả mình đều không đánh giá cao. Chả giò rế thì bị chai, vịt quay cuộn bánh tráng bía thì bị bở, há cảo thì gói hơi dày, bột dẻo quá mức cần thiết. Ốc tỏi thì cũng không có gì để mình đánh giá thêm. Và cuối cùng là tráng miệng có panna cotta làm mình đánh giá cao nhất bởi độ dẻo, mịn và hương vị mứt dâu chua chua ngọt ngọt vô cùng nhẹ nhàng, dễ chịu. Còn lại đều ở mức trung bình đối với các loại bánh và kem mà mình đang quay. Kết lại, buffet tối tại nhà hàng Mermaid của khách sạn La Vela là một trong những buffet thuộc phân khúc 5 sao có nhiều loại hải sản nhất, chất lượng tương xứng với giá tiền nhất mà mình đã từng đi, đặc biệt là cua, tôm càng và tôm hùm. Tuy nhiên về mặt không gian, theo như cá nhân mình nhận thấy là chưa được sang trọng cho lắm. Một số quầy thức ăn bố trí có phần rời rạc và hải sản tươi sống chưa có nhiều phương thức chế biến, còn lại mọi thứ đều ổn từ dịch vụ, cơ sở vật chất cho tới sự nhanh nhẹn của các bạn nhân viên. Và khẩu vị của bạn mới là quan trọng nhất. Review của cá nhân mình chỉ mang tính chất tham khảo thôi nha. Nếu thấy video mình làm hay và hữu ích, hãy bấm like và subscribe kênh để luôn nhận được nhiều nội dung mới từ mình. Thân chào và hẹn gặp lại.